Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Bông cải xanh, súp lơ xanh là một loại thực phẩm tươi ngon, cũng như rất nhiều dinh dưỡng, rất tốt cho sức khỏe. Nhưng nếu chúng ta không sơ chế kỹ trước khi dùng, nó như một tạp chất thuốc trừ sâu và trứng côn trùng. Nếu anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn thực hiện sơ chế loại bỏ những tạp chất trong cải xanh này. Trước tiên, mình sẽ cắt nhỏ cái phần bông cải này ra một cái tô, hoặc là anh chị em mình cho vào một cái thau. Nếu mình rửa bông cải bằng nước thông thường á, thì sẽ không loại bỏ hết thuốc trừ sâu. Những cái tạp chất dơ á, nó bám vào trong cái phần bông. Phần bông cải á, nó có những cái hạt li ti á, có thể rất là nhiều cái trứng côn trùng mà mình không thể nào nhìn thấy bằng mắt thường. Cái bông cải đầu tiên á, Việt Nguyễn lo nói không có để ý tới. Cắt cái bông thứ hai ra, anh chị em mình thấy sâu nè, quá trời sâu luôn. Cái bà sâu chà bá lửa luôn, nhìn thấy ghê không? Hồi nãy giờ lo làm á, mà không có để ý nè, bây giờ mới thấy luôn. Bả bự như là con heo vậy đó, chà bá lửa luôn, thấy ghê quá chừng luôn. Vậy là ở trong cái bông cải xanh này nè, nó có nhiều bà sâu lắm á nha, chứ không phải một mình bà này đâu. Mà nãy giờ Việt Nguyễn lo nói á, không có để ý á, nên mấy bả trốn ở trong này nè, mình không có thấy. Trước tiên, mình sẽ cho một muỗng cà phê muối vô trong cái phần bông cải này. Tiếp theo là nửa muỗng canh bột mì. Anh chị em mình không có bột mì á, thì mình dùng bột gạo hoặc là bột năng cũng đều được nha. Tiếp đến một muỗng cà phê bột baking soda. Bột baking soda này anh chị em mình ra tiệm bánh á, mình mua rất là nhiều. Bây giờ cô chú anh chị em mình sẽ cho nước vào ngập hết cái phần bông cải này. Ba thành phần muối, bột mì và bột baking soda nó rất hiệu quả trong việc mình loại bỏ những tạp chất trong cái phần bông cải này. Muối nó có nhiệm vụ loại bỏ những tạp chất và trứng côn trùng, sâu bọ ra khỏi cái phần bông cải. Bột baking soda nó sẽ loại bỏ thuốc trừ sâu còn đọng lại trên cái phần bông cải. Bột mì nó có nhiệm vụ loại bỏ những bụi bẩn và những tạp chất từ trong cái phần bông cải ra bên ngoài. Hôm nay Việt Nguyễn sẽ làm cái món ăn ngon từ cái bông cải này. Cô chú anh chị em mình cùng vào bếp làm nha. Bây giờ mình sẽ ngâm cái phần bông cải này 15 phút để những cái tạp chất á, nó được đẩy ra bên ngoài. Mình sẽ cho 3 cái trứng vô trong cái tô này. Mình đập từng cái trứng á, cho vô cái chén rồi mình cho vô cho nó an toàn. Cô chú anh chị em mình biết sao hông? Mấy cái bà trứng này Việt Nguyễn để lâu rồi đó. Không làm cái cách này á, lỡ cái bà nào bà hư cái bỏ nguyên cái tô luôn, uổng. Mình cho vô trứng á, một ít hạt nêm, thêm một ít bột ngọt. Anh chị em mình không dùng bột ngọt á, thì khỏi cho vô. Thêm tí xíu tiêu nữa cho nó thơm. Tí xíu muối cho nó đậm đà. Giờ mình sẽ khuấy lên cho nó tan hết gia vị ra. Trứng với bông cải kết hợp lại, mình làm cái món ăn này nè, ngon lắm luôn. Mình cắt nhuyễn thêm ít hành lá nữa. Hành lá này nè, Việt Nguyễn trồng ở nhà á, mấy ẻm ra lá quá trời luôn. Mình ăn suốt luôn nha, mà không có hết. Mình cứ tước lá đó là mình ăn hoài luôn. Cái hành mới hái xong á, mình cho vô á, nó dậy mùi lên, thơm quá chừng luôn. Anh chị em mình khuấy lên cho phần hành và tất cả nguyên liệu á, nó được quyện với nhau. Cái bông cải á, mình ngâm ở đây được 15 phút rồi. Giờ anh chị em mình trộn lên cho nó đều, để những cái tạp chất á, nó được đẩy ra bên ngoài và những cái côn trùng á, nó rớt ra khỏi cái phần bông này. Mình trộn lên một chút rồi mình sẽ vớt ra. Mình vớt bông cải ra, mình cho nó qua một cái rổ, rồi mình sẽ rửa sạch lại nhiều lần nước. Nếu như có trứng côn trùng á, nó cũng sẽ từ đó nó thoát ra khỏi cái phần bông cải. Mình dùng một cái giá lỗ nè, mình cứ vớt ra. Bằng cái cách này á, thì khi đó những cái trứng côn trùng hay là côn trùng á, nó chết nó sẽ chìm ở bên dưới. Bông cải sau khi mình rửa sạch sẽ rồi, giờ anh chị em mình sẽ cắt nhuyễn ra. Cắt thật là nhuyễn luôn. Mình cắt nhuyễn vậy nè, thì cái món ăn của mình nó mới ngon.
Nếu mình để nó còn to quá, lát nữa lợn cợn á, thì cái món ăn của mình nó không có ngon. Với cái cách này á, thì khi mình dùng bông cải á, rất là an toàn, không có sợ trứng côn trùng và những cái sâu bọ nó còn đọng lại trong cái phần bông. Giờ mình sẽ cho cái phần bông cải mình cắt nhuyễn rồi đó, vô trong cái tô trứng này luôn. Khuấy lên để cho bông cải nó đều vào trong cái trứng. Bữa nào á mà cô chú anh chị em mình ngán thịt cá rồi á, mình làm cái món bông cải kết hợp với trứng này nè, ăn ngon lắm luôn. Giờ mình sẽ lấy cái màng bọc á, mình bọc lại cái tô trứng này. Mình bọc lại như vậy nè, khi mình hấp á, cái phần trứng nó không có nổi lên. Và khi mình dùng á, cái trứng nó dai rất là ngon. Anh chị em mình bọc kỹ lại, rồi mình sẽ đi hấp cái phần trứng này. Mình hấp 10 phút á, là trứng nó sẽ chín. Và cái bông cải á, nó vẫn còn giữ lại cái độ tươi ngon và cái độ giòn. Giờ Việt Nguyễn đậy nắp lại chờ 10 phút nha. Đói bụng rồi, mà phải chờ cái bông cải với trứng á, nó chín rồi mới được ăn. Xuống ngắm cái chậu lan, mà cái bà chó đâu bà vô duyên không tưởng tượng, bà sủa sùm hết. Ở nhà người ta mà bà cũng sủa nữa. Trứng với bông cải hấp được 10 phút rồi. Ôi nó phồng lên nhìn đẹp chưa? Quá chừng dễ thương luôn. Bây giờ Việt Nguyễn mở ra nha, để cô chú anh chị mình xem nè. Quá chừng là thơm luôn. Món này ăn với cơm, với nước tương nữa. Cực kỳ thích luôn nha. Bông cải xanh kết hợp với trứng, mình hấp lên á, ăn giảm cân á. Anh chị em mình mà giảm cân á, dùng cái món này rất là hiệu quả. Mình hấp trứng á, mình lấy cái màng bọc mình đậy lại nè. Cái trứng nó dai lắm, mình ăn rất là ngon. Để Việt Nguyễn múc lên nè, nó dai, ngon chưa? Núng na núng nính luôn, quá chừng là ngon. Ăn chung với nước tương cơm nóng nữa, trời ơi ta nói hết biết luôn á nha. Video Việt Nguyễn chia sẻ cách sơ chế cái phần bông cải đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Ôi, rất là vừa ăn luôn, bông cải thì giòn mà rất là ngon nha. Nếu cô chú, anh chị em mình xem video thấy thích thì cho Việt Nguyễn xin một cái đăng ký và một cái like. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau.